Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Trước đây mình đã có video chia sẻ với các bạn công thức làm pate gan gà và được mọi người phản hồi tích cực. Các bạn có thể xem thêm link mình gắn ở phần mô tả nha. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn thêm một công thức làm pate gan heo mà gia đình và bạn bè của mình rất yêu thích, với một vài bí quyết giúp pate mềm thơm, hoàn toàn không bị hôi. Nguyên liệu dễ tìm, rẻ tiền, một lần mình thường làm nhiều, chia phần và trữ trong tủ đông, ăn được rất lâu đó các bạn. Khi tự tay làm pate gan tại nhà, các bạn có thể kiểm soát chất lượng nguyên liệu, từ đó bảo đảm sức khỏe cho gia đình. Nào hãy cùng mình vào bếp và bắt đầu làm nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm pate ngon, hãy chọn gan có màu đỏ tươi hoặc hồng nhạt, không có vết bằm hoặc là lốm đốm nha các bạn. Gan tươi có mùi hơi tanh đặc trưng, độ đàn hồi tốt khi mình chạm vào và bề mặt của gan mịn màng. Các bạn nhớ mua gan tươi ở các nguồn bán uy tín để bảo đảm được chất lượng và an toàn thực phẩm nha. Trước khi làm gan heo, mình sẽ sơ chế. Gan heo này mình đã rửa sạch với nước muối loãng để loại bỏ bớt mùi tanh và tạp chất. Bây giờ mình dùng dao cắt bỏ hết các mạch máu và màng mỏng bên trên để gan được mịn màng hơn. Bí quyết để tăng thêm hương vị cho món pate gan là mình sẽ đi nướng gan heo nha, giúp gan dậy mùi thơm đặc trưng và đậm đà hơn, tạo nên hương vị hấp dẫn cho pate. Và khi nướng thì mình loại bỏ một phần mùi tanh tự nhiên của gan đó, làm cho pate gan thơm và dễ ăn hơn đó các bạn. Ngon nhất là mình nướng gan trên than nha, gan sẽ rất thơm. Nhưng mà nếu không có thì các bạn có thể áp chảo hoặc là nướng trên lửa bếp ga. Còn ở đây thì mình dùng đèn khò để khò nha các bạn. Mình khò hoặc là nướng cho phần da bên ngoài săn lại và xém màu như thế này, nhưng bên trong vẫn còn mềm nha. Sau đó mình cắt ra thành những miếng mỏng. Rồi bóp qua với một muỗng cà phê muối, rồi đem đi rửa sạch để loại bỏ hết chất độc ở trong gan. Thêm một bước nữa để cho gan được thơm và loại bỏ chất độc, đó là mình ngâm với sữa tươi. Thêm vào đây 1 lít sữa tươi, ngâm ngập gan trong 30 phút. Trong lúc chờ đợi mình sẽ sơ chế những nguyên liệu khác ha. Gừng thì mình cắt lát rồi đập dập ra nha. Ở đây mình có 20g hành, 30g tỏi. Cho vào cối, xay nhuyễn ha. Dùng một củ hành tây khoảng 250g, sắc mỏng để lát nữa mình sẽ xào nha. Để pate có độ kết dính thì mình dùng thêm 1 ổ rưỡi bánh mì Việt Nam, xé nhỏ. Sau đó cho vào 300ml sữa, ngâm cho bánh mì mềm. Để pate được béo và thơm hơn, mình sẽ dùng thêm 400g mỡ lá và 400g da heo. Cho da heo vào pate gan giúp tạo sự kết dính nhờ có collagen, tăng hương vị đậm đà và làm cho pate béo ngậy hơn. Cho nước vào nồi, thêm vào một chút hành lá và gừng đập dập. Rồi mình sẽ đi chần cái phần mỡ và phần da heo. Mỡ và da heo này đã được rửa sạch. Nước sôi là mình cho vào trần luôn nha. Còn phần da heo này á, thì mình cho vào luộc 10 đến 15 phút cho da chín mềm luôn ha. Sau đó mỡ thì mình cắt hạt lựu. Còn một ít thì cắt mỏng thành những miếng to để mình lót xuống đáy khuôn để hấp pate nha. Còn phần da này mình cũng cắt nhỏ luôn nha các bạn. Cũng có thể cho vào máy xay nhuyễn cho nhanh ha. Tiếp tục mình sẽ đi xào thịt. Cho vào chảo 3 muỗng canh bơ. Cho hành tỏi vào phi cho đến khi dậy mùi thơm.
Rồi mình cho thịt bằm vào xào chín. Thịt băm này mình dùng là nửa ký nha. Sau đó mình cho mỡ và da heo đã bằm nhỏ vào tiếp tục xào. Nêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng cà phê bột ngũ vị hương, 1 muỗng canh dầu hào. Ở một chảo khác thì mình cho 3 muỗng canh bơ vào. Bơ nóng chảy thì mình cho hành tỏi vào phi thơm. Sau đó thêm hành tây vào, xào chín. Gan ngâm sữa tươi mình mang đi rửa sạch để ráo. Và bây giờ mình cho vào chảo và xào với hành tây luôn. Xào trên lửa nhỏ vừa nha các bạn. Và nêm vào đây 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê ngũ vị hương, 1 muỗng cà phê tiêu. Ngũ vị hương thì mình cho ít thôi để vừa đủ dậy mùi thơm mà không bị gắt nha. Trộn đều lên cho phần gan thấm gia vị và tiếp tục xào cho đến khi gan chín khoảng 70% là mình tắt bếp. Xào sơ cho gan vẫn còn giữ được cái màu đỏ. Khi mình hấp pate thì pate gan sẽ có màu hồng hồng rất là đẹp. Nguyên liệu đã được xào chín rồi thì mình sẽ tiếp tục xay nhuyễn ra ha. Mình sẽ xay phần thịt bằm cùng với mỡ heo, da heo. Cho từng chút vào cối và mình bấm nút xay cho đến khi nào hỗn hợp nhuyễn hoàn toàn như thế này ha. Nhuyễn vẫn còn một ít lợn cợn, không nhuyễn nhừ như bột nha các bạn. Tùy theo sở thích của các bạn, xay nhuyễn hoặc là xay vẫn còn một ít lợn cợn như vậy cũng được. Thêm một ít bánh mì đã ngâm nở với sữa hồi nãy đó, mình xay luôn. Tiếp theo là phần gan xào. Để pate được thơm và ngon thì mình sẽ cho vào đây 30g hành phi và 30g tỏi phi để xay cùng. Mình sẽ xay từ từ, chia làm nhiều lần, mình xay cho đến hết luôn ha. Phần gan có màu hồng hồng như thế này nè các bạn. Xay nhuyễn rồi mình trút ra một cái thố và trộn đều tất cả lên. Bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị khai hấp. Mình hấp với khuôn thủy tinh hoặc là khuôn silicon dịu nhiệt đều được. Lót khuôn bằng mỡ lá, cắt mỏng hoặc là bằng bacon nha. Xung quanh mình trét bơ chống dính ha. Lót đều một lớp mỡ dưới đáy khuôn. Khi úp ngược ra lớp mỡ sẽ phủ lên trên rất đẹp. Mỗi khi ăn cắt một miếng pate. Phần mỡ chảy ra sẽ làm phần pate thêm béo và ngon hơn rất nhiều. Mình đổ đầy 2 khuôn luôn. Nhớ mình dặm mạnh khuôn xuống như thế này để phần pate của mình được dẻ chắc hơn nha. Xong rồi mình phủ lên khuôn bằng giấy bạc để khi hấp không bị rớt nước xuống bề mặt của pate. Bây giờ mình đặt pate vào sửng và hấp trong vòng 2 tiếng ở lửa dưới trung bình. Với những cái khuôn dày như thế này thì sau 2 tiếng pate đã hấp xong rồi. Mình xem thử nha các bạn. Khi mở giấy bạc ra, mùi pate tỏa ra rất là thơm. Pate có màu hồng hồng, mình có thể coi thấy ở bên cạnh nè.
Bây giờ mình đừng vội lấy pate ra liền nha, mình sẽ để trong tủ lạnh khoảng 4 tiếng cho nguội hẳn. Để gỡ khuôn pate, mình sẽ ủ khăn nóng xung quanh cái khuôn này rồi sau đó úp ngược lại. Cắt thử bên trong ra ha. Pate mềm mịn, rất thơm, có kết cấu đồng đều. Lớp da heo được hòa quyện mang lại độ dai nhẹ. Bạn cảm nhận được hương thơm đặc trưng, quyện giữa mùi gan béo ngậy và hương ngũ vị hương nhẹ nhàng. Từng lát pate thơm lừng, mềm mịn, lớp mỡ tan chảy hấp dẫn và một chút dai dai của da heo tạo nên hương vị hài hòa đậm đà. Pate này mình để ăn sáng với bánh mì hoặc ăn với cơm, có thể chế biến các món khác vừa ngon lại vừa an toàn. Pate để lâu rất dễ mốc. Mình bảo quản pate trong ngăn mát tủ lạnh được 2 ngày thôi nha. Sau đó các bạn cắt nhỏ thành những miếng vừa ăn như thế này, bọc lại và cấp đông trong tủ lạnh. Khi nào ăn thì mình sẽ quay trong lò vi sóng, lúc đó pate sẽ thơm ngon như mới luôn. Vậy là chúng ta đã hoàn thành món pate gan heo thơm ngon, béo ngậy. Đây chắc chắn sẽ là món ăn không thể thiếu trong bữa ăn sáng của gia đình. Ngoài ra pate còn làm những nguyên liệu trong những món ăn khác như là gà nấu pate hoặc là mình làm các món chấm tương ngon lắm các bạn. Hãy cùng vào bếp làm thử món pate gan tại nhà để tận hưởng được hương vị tuyệt vời ha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Nếu thấy hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những công thức hấp dẫn tiếp theo nha. Chúc các bạn thành công. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.